to Sangha out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thinh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, thịnh chuyển diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đắc lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sananto Suchedo Ye La Hudi Samyao Samputo Xie. Nam mô Taratha Toya Daya La Hade Tamyo Tambo Da Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wang jie na zhao yi wo jin jie wen de shou chi yan jie ru lai zhe shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Six Patriarch, Venerable Shenhua, Venerable Left Home People, and all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, Hòa Thượng Tiến Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Liêu Chủ, Sư Phụ Sang Rần,各位出家人，各位善知识，阿弥陀佛。Today is the 25th of November 2018. We are in Rosemead Lu Mountain Temple to continue discussing the Six Patriarch Sutra. We are currently on slide 54 of chapter 2. I have them to present. Right here. Okay. We have some newcomers, so let me take a few minutes to clue them in. Có mấy người mới tới, hoan nghênh quý vị tới. Để bỏ một tí xíu nói quý vị biết về cái kinh này một tí. Six Patriarch Sutra is a very famous sutra to the Westerners because basically it's very simply written and anyone can read it and can really understand it. Cái kinh Lục Tổ này đó là kinh rất là dễ hiểu. Ngài theo cái thiền sư, cái hệ thống, cái truyền thống về Hoa đó, thiền sư giảng kinh nó rất là giản dị. Thành ra ai nghe cũng dễ hiểu lắm. Nhưng thiệt ra đó, cái pháp kinh Lục Tổ Đàn Kinh này nó rất là đặc biệt. Tại vì nó có Ngài dạy về cái đốn giáo mà người Hoa ta nói quanh nó co, ta không có nói rõ ràng cho mình hiểu. Thành ra đại đa số những cái chú thích người Hoa, tiếng Hoa đó, nó không được rõ ràng như là cách mà chúng tôi giảng ở chùa này. Tại vì cái quan trọng là mình nghe kinh đó, mình hiểu cái kinh để mình trồng cái chủng tử đại thừa trong cái tâm tư của mình. Thì trong tương lai quý vị sẽ nhờ những chủng tử đó mà đắc giác ngộ. So what happens is that the way the Chinese explain the Six Patriarch Sutra,
because the sixth patriarch is a great Chinese Chan master, and by tradition, these Chan patriarchs, they explain in a very concise and very simple to understand words. That's the culture of the Chan cultivators. And so on the surface, it's very simple. Actually, it's very profound. And the way the Chinese patriarch explained it is meant for the Chinese. It's not meant for the Western mind. The Western mind, we need to spell it out more. So that's what we've been trying to do the last, what is it? How long has it been now? Close to 2 years now, huh? We are barely on chapter 2. So we take our time to explain things in a detailed fashion. So chapter 2 here is about the prajna wisdom or the Buddha's wisdom. Cái chương thứ hai này là cái chương về trí huệ bát nhã, là giảng về cái trí huệ của Đức Phật. Okay, and basically prajna is what you already possess. Đại khái là cái bát nhã là cái trí huệ mà cái vị đã sẵn có rồi. We all are endowed with this prajna wisdom, including the boy who's climbing up on the window right there. Ngay thằng nhóc nó đang leo cái cửa sổ, nó cũng có trí huệ bát nhã này. Believe it or not, that's what's fascinating about it. Okay. Only in Buddhism can you find this. Có bên Đại Thừa quý vị mới thấy được cái giáo lý này thôi. Ai cũng có trí huệ Phật hết. Okay. Cảm ơn cô. Thank you. And we born with that. Mình sinh ra đã có trí huệ bát nhã rồi. Okay. And as we grow older, mình càng ngày càng sinh trưởng lên nữa, we become more distant. We distance ourselves from that inherent wisdom right there. Và mình càng lớn tuổi lên thì càng ngày mình càng tách rời ra càng xa cái trí huệ bát nhã mình. That happens lifetime after lifetime. Và đời kiếp chúng ta như vậy. So this lifetime we get a little bit further away from our Buddha nature, Buddha wisdom, and then we're reborn again. In the future, get a human body again. We get even further and further away. Cái con người đó mình sinh ra đó là tự động đó. Quý vị để ý vào thằng con nít đó nó có những cái nó nhầy dễ sợ lắm. Okay. Nhưng đều càng ngày nó càng lớn, nó mất cái nhầy đó. Okay. Bây giờ nó nhỏ nó sợ. Okay. Quý vị muốn hù nó rất là dễ, nhưng đều á, khi nó lớn càng ngày nó càng lớn lên nó mất cái nhầy đi, cái linh tính nó càng yếu. Okay. Thành ra cái đó chứng minh cho quý vị thấy mình càng ngày càng lớn á, cái trí huệ bát nhã mình càng ngày nó càng bị lu mờ. I just explained in Vietnamese that and he's that age. He's very, very sensitive. Okay, he's very sensitive to energy, to strength, and as he gets older, he loses that sensitivity. Okay, and that's a proof right there that we are further away from our prajna wisdom, from our inherent wisdom. Okay, So only in Mahayana do you have this concept where you have this Buddha wisdom, and unless you do something about it, you will not be able to access it. Thành ra quý vị thấy không? Cái Đại Thừa mình mới có một cái quan điểm rằng là quý vị có cái trí huệ đó mà quý vị không biết xài, mà nếu trừ phi quý vị tu hành mới có thể xài được, mới có thể tìm cách mà sử dụng nó được. Okay? And so inherently we have this Buddha wisdom. Mình có cái trí huệ bát nhã rồi. So the text, going back to slide number 54, tấm 54. The text says, prajna is cut off by a single deluded thought. By one wise thought, prajna is produced. Worldly men, stupid and confused, do not see prajna. They speak of it with their mouths, but their minds are always deluded. 一念愚，即般若觉；一念智，
chỉ般若身，世人愚迷，不见般若，口说般若，心中具常语。Một niệm ngu tức bát nhã dứt, một niệm trí tức bát nhã sanh. Người thế gian ngu mê chẳng thấy bát nhã, miệng nói bát nhã mà tâm thường ngu. It sounds like me. I preach prajna, but my mind is stupid. Mea culpa. That's what happens. This is why we get further and further away from it. Đây là Ngài Lục Tổ Ngài giảng tại sao quý vị thấy he had to stop giving me a red envelopes with no money in it. That's a very bad habit. Okay, that's a wrong training. Okay, that's illegal. Bad mommy. So this is why we give rise to a thought of delusion. Quý vị thấy không? Mình sinh một cái tư tưởng nó bị ngu si mà bị mê hoặc thì cái trí bát nhã mình bị gián đoạn. What happens is that you give rise to a thought of delusion, your prajna wisdom is cut off. Think about it. For him to give a red envelope with nothing in it is really a very stupid thought. That's not a very good preparation for him. Thằng đứa con nít mà nó vất một cái để một cái bì thơ đỏ mà không có tiền trong là cái chuyện rất là ngu si, không nên khuyến khích những cái chuyện đó. Yes, ma'am. So prajna wisdom is only arrived or arisen by a enlightened person, or is it possible for somebody that's not enlightened sometimes have prajna wisdom from time to time? From time to time, you're able to have prajna wisdom. Not everyone. Yeah, everyone can have that. Okay, but it's very rare. Usually during your sleep. For you, during your sleep. Okay. Câu hỏi là trí huệ bát nhã là ai có? Cái trí huệ bát nhã ai cũng có được, mà là người thường phàm phu cũng có được. Cái vấn đề quý vị là quý vị khởi cái trí bát nhã lên, quý vị không biết nó là trí bát nhã. The problem you have is this: you give rise to the thought of prajna, but you don't realize it's prajna. So for you, the one thought of prajna arises, and it's surrounded by a multitude of deluded thoughts. That's why you cannot tell a thought of prajna from thoughts of delusion. Cái khổ của chúng ta là quý vị có nhiều cái loạn tưởng quá này, thành ra cái óc quý vị nó toàn là loạn tưởng không à. Đâu nó khởi lên với trí huệ bát nhã, quý vị không thấy nó được. You cannot tell. Okay? So that's what cultivation is about. It says one wise thought, prajna is produced. Một cái ý niệm có trí huệ thì bát nhã nó sinh ra. Okay, so that's what cultivation is about. Bởi vì quý vị cần tu, you need to be trained to how to produce prajna, thoughts of prajna. Quý vị tu để quý vị biết tạo những cái tư tưởng của bát nhã. For example, this morning we recited the Tabe Cho, the Great Compassion Mantra. Ví dụ sáng nay chúng ta đang vừa tụng cái chú Đà Bi đó. Okay. Chances are that you produce thoughts of prajna when you were reciting the Great Compassion Mantra. Lúc quý vị tụng chú Đà Bi như vậy, thường thường quý vị sinh một cái trí huệ bát nhã. Okay. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Worldly man, stupid and confused, do not see prajna. Cái người thế gian đó, vì ngu mê thành ra không thấy được cái bát nhã. Okay. Again, it's there. The prajna is always there. Cái bát nhã nó có sẵn. The prajna is operational in you right now. Việc trí huệ bát nhã cái việc nó có sẵn đó rồi, but you cannot see it. That's all. Quý thấy không được. Does it make sense? It's like you're wearing these colored glasses. All you see is these colors, but you don't realize actually behind your vision right there is prajna. Questions? It's kind of hard for you to believe.
But the point here is that the good news is that if you cultivate, you learn, you develop the ability to give rise to a thought of wisdom. Thì cái đặc biệt ở chỗ này, quý vị phải nhớ chú trọng cái chuyện này. Okay. Bên Đại Thừa mình mới dạy quý vị rằng cái vị tu mà được huấn luyện đó, quý vị có thể tạo những cái tư tưởng bát nhã. Okay. There's a way for you to consistently produce these thoughts of prajna through training, through practices. Quý vị được huấn luyện, quý vị sẽ tạo được cái tư tưởng này, học được cái cách để mà tạo tư tưởng này. So far so good. And confused people speak of prajna with their mouths, that's me, but their minds are always deluded. Cái người mà mê muội đó, cái miệng thì nói bát nhã, mà cái tâm thì mê muội. Đó là những người tăng như thầy đó là chỉ đọc chữ thôi chứ còn không biết cái bát nhã là cái gì hết đó. Alright. Questions. That's what happens to scholars. Đây là người đọc sách vì vậy đó. Người học giả ta như vậy đó. Ta chỉ nói học cái ngôn ngữ thôi, giảng rất là thao thao bất tuyệt, đều cái tâm không khởi được cái tư tưởng bát nhã. What happens is these people of the world, they read a lot of books, they go to colleges, they go to universities and get certified by people who are confused as well, that they understand. And then because of that, they cannot give rise to a thought of prajna. Yes, Koreans have a lot of problems with this. Hình như người Đà Hàn có nhiều cái vấn đề lắm cái này. So the question is, when we meet a scholar, Yes. for example, and Yes. then he repeats Yes. a prajna wisdom spoken by an enlightened monk in the past. Right. It is the same sentence. Right. Happens to me too. Yes. And then what do you do? And then that exact sentence is prajna wisdom, but his mind is deluded. Right. Is it considered to be prajna wisdom because the energy is not clean? No, it's not. It's not prajna. It's not a thought of The prajna. word is prajna. It's not prajna from him. It's prajna from the patriarchs, from the sages. It's not prajna from him. What does it matter if you say you count money from the bank? It's still money in the bank. It's not your money. So what's the point in talking about prajna that is from someone else's teachings? You have to understand prajna yourself. That's what matters. Like the money is your bank account, not in Vicky's account. Okay? That's okay. Cái vấn đề đó là cái vị nói bát nhã đó là tại vì những cái người học giả ta nói về bát nhã, nhưng đều cái tâm họ là không có trí huệ, thành ra cái miệng nói mà cái tâm còn ngu mê, thành không thể hiểu được cái bát nhã. Okay. Giống như là mình nói là mấy người như Hòa Thượng Tiểu Có hay kể đó là người ta đi đếm tiền của người ta thôi chứ còn tiền mình thì không có. Alright. Any other questions? So what do you do? I think what you're driving at, Shana, is that what do you do about these scholars who keep on giving you these big words and quoting people, right? Vấn đề chắc cô này cũng hỏi là gặp những người học giả mà ta nói những sách vở nhiều như vậy, biết nhiều sách vở, what can you do? Làm cái gì? Not our business. Đâu phải vấn đề của mình đâu, kệ người ta chứ. They talk whatever they want to talk, whatever they choose to do with their lives is their business. Vấn đề người ta chọn sống như vậy, ta muốn biết như vậy thì kệ người ta, không sao hết. Okay. Don't make the mistake of trying to tell someone something when they didn't ask for it. Quý vị đừng có làm, đừng cái gì mà người học Pháp, hiểu Pháp rồi, đừng có làm cái lỗi lầm này. Người ta không hỏi mình cứ mở miệng ra dạy người ta, đòi dạy người ta là cái chuyện sai lầm dễ sợ lắm. Ngay người sư chúng tôi cũng vậy, không dám nói, người ta biết người ta sai cũng im miệng không dám nói. Đợi người ta hỏi mới nói, mà hỏi đàng hoàng mới nói, hỏi tầm bậy không nói. Ok,
Cái người sư phải biết như vậy. So that's what I learned when I started teaching, and my teacher never taught me how to teach. But the one thing I learned very early in my teaching career is that there's so many people who think they understand, that they are knowledgeable. They know about books, they know about concepts, but they don't understand the meaning of the words. And you can't. You don't want to correct them. You wait until they ask you. Then you say, otherwise you shut up. Okay? That's, to me, that's respecting. That's true respect for them. And đối với thầy đó, cái vấn đề là mình biết người ta sai, mình cũng phải tôn trọng người ta, không nên nói gì hết đó, chứ đợi khi người ta hỏi mình mới có quyền nói. Does it make sense? Okay? It's not up to us to tell others what to do. They have. If they have a need, they'll ask for it. They don't have a need, what's the point? Họ không muốn biết thì hỏi, nói làm cũng phí thì giờ mình thôi. Okay? Hey, that my teaching assistant is here today. Ngày hôm nay có. Okay, and this is what happens to me. I have these cute people come here and steal spotlights from me, draw attention away from me, my dharma. Cái pháp này nó khổ dễ sợ lắm. Cạnh tranh với mấy em dễ thương không à. All right. See, he sits in full lotus. See if you can sit still for the next hour and a half. How's that? Can we do that? Okay. If you sit for an hour and a half without moving, I'll give you some jelly beans. Okay? Deal? Okay, there you go. All right. Any other questions? 56, tấm 56, text. The constant say, I cultivate prajna, and though they continually speak of emptiness, they are unaware of true emptiness. Prajna without form or mark is just a wisdom mind. If this understood, that is called prajna wisdom. Chẳng bái yện, wo xiu bo re, nian nian shou gong, bu shi chen gong, bo re wu xing xiang, 智慧心即是，若作如是解，即名般若智. Thường tự nói là ta tu bát nhã, niệm niệm nói không mà chẳng biết chân không. Bát nhã không hình tướng, ấy là trí huệ tâm. Nếu hiểu như thế, tức gọi là trí bát nhã. Okay, this is where the sixth patriarch is so critical of the fourth stage arhat. Đây là ngài Lục Tổ đang chỉ trích cái bên nguyên thủy. Okay, he's talking on slide 57. He's referring to these people who have a little bit of wisdom. Ngài đang nói về những cái người mà có tu hành đó, ta có cái trí huệ, ta có công phu. This happens to look at how happy the children are. See if they can you get them to sit in with their legs crossed. Mấy đứa con nít tới đây là đứa nào cũng ngồi xếp bằng hết á. They all have to cross the legs eventually. Look at that. Wow, impressive. They look like they know how to meditate. Yeah, they are blessed. They have blessings, that's for sure. Mấy người này có phước rõ ràng. Cái muốn vào được ngồi kiết già phải có phước mới ngồi được, quý vị biết không? Khó dễ sợ lắm. Unless you have blessings, this is a Buddhist secret. Unless you have blessings, you cannot sit in full lotus. Khó lắm, ngồi không được đâu. Nhiều đứa nít nó sinh ra nó ngồi được kiết già. Okay. Here's what the sixth patriarch is actually criticizing the Arhats and Pratyeka Buddhas. Đây là ngài Lục Tổ đang chỉ trích những cái người A-la-hán, người Bích Chi Phật. And yet he doesn't call them out by names. Chỉ trích mà không nói thẳng. Okay, that's what happens. He says they, meaning these people who have some wisdom, they said I cultivate prajna. It's true, they cultivate prajna.
Họ nói đúng, họ nói là tôi tu bát nhã đúng. Okay, they're cultivating, they're practicing low level prajna wisdom. Những cái người bên nguyên thủy đó, họ tu cái pháp bát nhã mà trình độ thấp. Okay, prajna have different levels. Cái bát nhã đó có cái trình độ thấp, cái trình độ cao. Okay. These people are misguided because they think they are cultivating prajna, okay, and they are stuck on the concept of emptiness. Cái khổ những cái người này đó, họ kẹt vào, họ thấy được cái không rồi. They experienced emptiness, okay, but they don't know about true emptiness. Những cái người này đó cô Quảng Ngân, đệ tử Ngài Tiến Hóa nhiều những người như vậy lắm, là người ta đó thấy được cái không nhưng người ta chưa thấy được chân không. Đệ tử ổng là toàn những người như vậy không. Đại đa số đệ tử Ngài Tiến Hóa thấy được cái không mà không thấy được chân không. Thành ra trong tương lai học trò trong chùa mình sẽ có mặt tụi nó hết vì vậy đó. Mình dạy tụi nó chân không, không dạy không, muốn chơi không, mình chơi chân không. Ok, cái chùa mình là chơi chân không nhưng không chơi không. So what happened? I explained to Guojin, my master's Chinese master disciple right there with the same generation. She only come here to check up on me, make sure I'm teaching the right things. So, okay, for almost 10 years now, she's checking up on me. Cái cô này đi theo thầy, đi kèm thầy 10 năm trời. Để ông thầy, ông này có dạy có đúng theo tiêu chuẩn Ngài Tiến Hóa là không? And I criticize people like her when they learn from the great master. They experience emptiness. Okay, many of his disciples experience that, but they don't know true emptiness because they stop too soon. They don't know how to get there. Không biết cách để mà tới đó. Okay, thành ra bên nguyên thủy như vậy đó. Bên nguyên thủy đó, quý vị thấy mặc dầu là theo ông thầy là đại thừa mà trình độ chỉ là tiểu thừa thôi. Thành ra gọi là mang cái lon, mặc cái áo quần đại thừa mà cái óc chỉ là óc tiểu thừa thôi. Thành cái đây là những người mà ông Tiêu Hóa cái này Ngài Lục Tổ Ngài chỉ trích đó. Ok, là quý vị tu tưởng là bát nhã mà thiệt ra cái đó chỉ là cái không thôi. What happened to these people, which is very very sad for them, okay, is that they experience something called emptiness. Họ thấy được cái không. What is this emptiness? Thầy hiền trì, cái không là gì thưa thầy? Thầy hiền trì nói là 10 yếu tố khác để làm cái hình thức. He says he need to borrow on moral or something to create a form. No, he's speaking nonsense. Trật lất rồi. Suy nghĩ lại đi. What happened? Hey, Xian Tông, what is this emptiness here? What is emptiness to you? My question is, what is emptiness to you? If you say emptiness, then What is emptiness to you? something that you cannot see. Emptiness is something you cannot see. What about something invisible? Like the air. Is it empty? The air, is it empty, you'll be dead already. It's not true. Okay. Next. See, I'm checking the people's concept of emptiness. They đang hỏi, xung quanh nó hỏi là những cái quan điểm của không quý vị là cái gì. People read the sutras, they read about emptiness. I'm asking them about how they see emptiness. Cái cô nhập lạc, cái không của cô đối với cô là cái gì? Không là gì vậy cô? Cô này cô đọc kinh nhiều lắm. She reads a lot of sutras. What is emptiness? Không, thầy hỏi không chứ phải là chân không. Trình độ còn chân không nó còn dễ, chân không thầy không dám hỏi cô đâu. Chỉ hỏi không thôi.
Okay, she doesn't know. Yes, Brady, what is emptiness? And Jim will come next. Get ready, Jim. Yes, what is emptiness to you, sir? This is a Marine that went to Vietnam, right? Cái ông này là đi làm lính qua Việt Nam đánh giặc bên Việt Nam đó. Yeah, long time ago. Yes. Lính. Huh? I can't hear you. The microphone is not on. What is emptiness, sir? Is the absence of seeing. The absence of seeing. It's invisible. No, invisible is not emptiness. Jim, take a chance. Have you got a new job yet? It's coming. Complicated? It's coming still? Oh, okay. Oh, we have to hold our breath. What is emptiness, sir? I would say emptiness is it contains all dharma. Contains all Dharma. No, it's not true. Cái không này là không có chứa cái gì hết đó, là chứa tất cả pháp. Anyone, the Chinese, you, 中国人啊，有意见吗？师父，空里边呢就包含着它不是真的空，它空里边有东西，好像风看不见。不是，不是。You're going wrong. This woman has been practicing too long on her own. She's confused. Bạn này tới là trật lất. Yes, anyone? What's emptiness? Yes, ma'am. The lady, the new lady here from San Diego, I think, with Kenix. Yes. Orange County. Ah, okay. Oh, Vietnamese from Orange County. Wow. Applause. Yeah, yeah. Come from very far. Came from. I think emptiness is nothing. It means like no, yes, no, no. No, yes, no, no. So Vietnamese. Người Việt Nam nói là không là không có mà không có không nữa. Yes, ma'am. What is emptiness? Oh, yeah. This lady here goes to the temple a lot since a very young age. Cái cô này đi chùa lâu lắm rồi. Let's hope that she understands emptiness. Well, I don't know for sure. I think emptiness is something, if it cannot be measured in any way, then it is empty. It cannot be measured in any way. Okay? Không so sánh được. Okay, I'll be nice today. I'll be nice today. Usually we go. Anyone? What's emptiness? What's emptiness? Huh? What's emptiness? Emptiness is when you're free from attachments. That's what emptiness is. No attachments. Meaning that you have is okay, you don't have is okay as well. Okay? Cái không á, là quý vị công tâm quý vị nó không có cái chấp trước gì hết mới gọi là không. Không chấp trước là không. Emptiness by definition is no attachments. What does it mean no attachment? Không có chấp trước nghĩa là sao? Chinese people. Yes. See, the Chinese, they think they understand the Dharma. Cái người Tàu, ta nghĩ ta biết cái pháp, tại mình học từ tiếng Tàu của họ ra. We learn from a Chinese, you know that? So that's why they're very proud of their heritage. 空的时候，就是说，如果说我们呢，一个房间来讲呢，如果是空的时候呢，我们还可以装很多东西进去，是不是也有这样子的说法？不是的，不是的。还有我们的心呢，我们呢要什么呢？是心里没有什么执着。对，对，对。那我问你，没有连一个执着也没有的，是什么意思？是什么意思？啊？应该是没有执着啊。哦，对对对对 ，OK OK OK。See, the Chinese don't get it. The Chinese they learn. 分别来讲呢，没有执着，没有分别，算是空啊。是空，对，对对对，Okay, very good. She reads sutras and meditates and practices all day. That's what she does.
Okay, and see, this is what happens. You work very hard, and unless someone corrects your viewpoints, you may be getting stuck with all this big mess of information that is very hard to undo later down the road. Vì thấy không, học á, mà không có sự hướng dẫn á, thì cái việc càng ngày càng biết, mà nó càng ngày càng bầy nhầy thêm, khó mà gỡ dễ sợ lắm. Sao? Cái không đó là cái sáu căn mình tiếp xúc với sáu căn ở ngoài mình không có phải thương ghét là đánh giá, chỉ biết giống như cái camera biết vậy thôi. Cái tình trạng như là không có trước không có phân biệt. Không phân biệt chưa phải là không. Thầy tới sơ quả La Hán là không phân biệt rồi, trơ trơ như cục đá vậy. Okay. Thành ra chưa phải là không. Thành mấy cái ông mà Đại Hàn mà cái chùa Zen Diamond Center mới sơ quả La Hán mà nghĩ là thấy cái không là tại vì nó thấy cái âm thanh mà nó coi trơ nó coi trơ vậy. Nhưng được nó không thấy rằng, nó không biết rằng đó, nó vẫn còn, nó nhìn chỗ sai, nó nhìn cái phản ứng mà nó không nhìn tới cái chấp trước của nó. Thành tụi nó dạy nó mấy sư phụ nó từ bên Ba Ốc với monastery chưa dạy nó tới nơi tới chốn, tại vì mấy cái lão kia chưa hiểu luôn nữa. Thành ra tụi nó hiểu trật lất hết vì vậy đó. Okay. It's Vietnamese, so I'd rather not translate into English because it affects the Diamond Zen Center monk. Yes, sir. Gác. Dạ, theo con nghĩ là cái chữ không mà thầy muốn nói là trong con tu theo Phật thì là trong bài kinh Bát Nhã giải thích tất cả những cái gì mà liên quan đến chữ không đó. Để con chỉ biết về thôi. Nhưng điều cái đó là lời kính bác. Cái lời kính đó, để khi bác nghe lời kính đó mà thiệt sự bác cái tâm bác mà hiểu lời kính đó, thì cái tâm mình trở thành không còn chấp trước nữa. Lời kính là để dạy chúng ta không còn chấp trước. Chẳng phải để mình đọc lời kính không đó đủ. Okay. He says the emptiness is from the Prajna teaching. I said that's correct. But what he's talking about is the intellectual concept of Prajna. Đó là cái tri kiến về Bát Nhã. Còn cái thực sự Phật dạy cái là trước khi là học tri kiến, cái gì mới trở vào cái tâm mình biết là cái Bát Nhã rồi thì cái tâm mình nó trở thành cái Bát Nhã đó luôn, là mình không còn gì ở trong nó nữa. Mới thiệt sự đó là cái lời Phật dạy. Là hai cái trình độ khác nhau, một phần là học cái chữ, một phần từ cái tâm mình thấm được cái chữ đó. You become, what happens is that in Buddhism, the scholars know about the words, know about the sutras, the scriptures, but their heart hasn't penetrated the scriptures yet. Okay, so they only understand the words, okay, but they haven't become the words that themselves. And you become the words. I explained to you, described to you as if your mind has no attachment whatsoever. Okay, so you may talk about emptiness all you want. I've seen too many scholars, too many people who study the scriptures and their entire lives, and they have so many attachments in their hearts. Okay, and that's why they don't understand emptiness. They only understand the words, but they haven't realized emptiness in their heart yet. Thành ra biết bao nhiêu người, ta đọc sách, ta đọc kinh, ta niệm Phật, ta tu hành, ta thiền, mà người ta học những cái chữ quan niệm không thôi, nhưng đều cái tâm của họ đó vẫn còn chấp trước, thành ra không thể nào hiểu được cái chữ không nữa. Okay, it's not about yes or no. Yes or no, it doesn't mean anything. Yeah? Cái có hay không nó không phải quan trọng. Quan trọng nhất là cái tâm quý vị còn chấp trước là không. Is that clear? It's about your attachments. When your heart has no more attachments, okay, then you understand emptiness. Lúc đó quý vị mới thấy được cái không, khi mà cái tâm quý vị nó không còn chấp trước nữa. For example, right now, okay, who's attached to money? Ai có chấp tiền không? See, you don't know emptiness. Chắc chắn quý vị không biết cái không rồi đó. For sure, okay, Tô Quảng Ngân chắc chắn là không, okay. Yeah, you can pass out jelly bean. That's very good. Okay. What
What about sleep? Có ai ngủ không? Let's talk about very very PG-13. See? Yeah. Ngủ mình cũng đồng tham ngủ nữa. See, you attach, we all attach to sleep. Yes? So, cô Quang Ngân hiểu không? Đúng không? Tại cái tâm cô như vậy, thấy còn chấp trước là cái tâm mình chưa thấy được cái không. When in your heart you ask yourself, when you still have attachment in your heart, then it's proof right there. You just prove to yourself that you don't understand emptiness. Cái tâm quý vị mà còn thấy cái chấp trước của mình ở trong đó, quý vị không thể nào hiểu được cái không. Cô Quang Ngân. He said, now you're alive, you have a lot of attachment. When you die, everything becomes empty. Not true. Không đúng. Not so true. Not true at all. Doesn't work like that. Đâu phải chết là không đâu. Not true at all. This is externalist teaching. Đó là ngoại đạo mới nói như vậy thôi. Còn đệ tử Ngài Tây Hoa không được nói như vậy. Master Shingon disciples should not be talking like that. It's deviant. After you die, you carry your attachments to the next body. That's what you do. Sau khi cái vị chết, cái vị đem cái chấp trước cái vị đó qua cái thân sau. Okay, that's what you do. Okay, a good bunch of it goes to the next body. Okay, nó khổ như vậy đó. Đừng có tưởng bở là chết là hết đâu. Do not ever assume. Yes, Allison. There you go. Do not ever assume that after you die, everything returns to emptiness. That's nonsense. That's deviant knowledge. When you die, you carry all your karmas, all your attachments, and pass it on to the next body. All of it. Tất cả những cái chấp trước quý vị, tất cả những cái nghiệp báo quý vị. Vì có ngày hôm nay trước khi mà quý vị chết đó sẽ đem qua cái đời sau. Okay? That's why you can never assume that to die is resetting. It's not true. Thành đừng nghĩ là chết là hết đâu, không có cái chuyện đó đâu. Okay, any other questions? Yes, ma'am. Cái không, cô chưa thấy được cái không, tại vì cô còn thương con cái, đúng không? Cô còn thương con cái là cô không thấy được cái không. Vẫn còn thương con không? Thương con mà không còn nghĩ cái gì được của mình. Đúng rồi, như còn thương con là không. Còn thương con là không. Hết thương con là không. Could you call her children please? Tell them that the mother just renounced them. Said, I don't love you anymore. She insists. She said, you love them, I love them, I hurt them. Okay. Bây giờ làm người xa lạ hả cô? And now she says, don't come and see me anymore. Okay. Will someone get them on the phone, please? Để mà con tu học. Tìm là đã có chấp cái không mới rồi, tôi đang tìm rồi. Đang tìm, đang kiếm. Để đang đó là con rồi đó. You cannot. Can you find emptiness? Cái vị kiếm được cái không là không? Hả? Can you find emptiness? Anyone, please. This woman is very, very good. She has all kinds of thinking. Cô này có biết bao nhiêu cái mưu mẹo ở trong á. Cô nói tôi đang tìm cái không. I'm searching for emptiness. My question is, can emptiness be found? Tìm được cái không là không?
See, this is what happens. When people lecture on the Dharma, they talk about concepts. Okay, they talk about they build this vocabulary and they talk about a lot of concepts and no one understands. Người nghe cái người Tàu, cái truyền thống người giảng Phật pháp, người Việt Nam, người Tàu, người Nhật Bản, người Đại Hàn, ta dùng những cái danh từ Phật học mà ta dùng ta chồng chất lên nhau, rồi nói danh từ tới danh từ nọ, thằng cuối cùng người ta nghe cả tiếng đồng hồ, 2 tiếng đồng hồ không ai hiểu gì hết á. Ok, nhưng mà vẫn hiểu chưa tới được cái gọi là bàn về cái chữ, thì không đàn về cái tâm. The difference is that I feel that for the modern times we need to talk of Buddhism from the aspect of your heart, not in the aspect of concepts, because you don't need to read books. We can read books, you can read it on your own. You don't need to come to the temple. Quý vị đọc sách, quý vị đọc ở nhà, đâu cần tới chùa làm cái gì. Okay? When you come to the temple, I point out to you where your heart is. Thầy chỉ quý vị thấy cái tâm quý vị ra sao. Okay? Thành ra, so question I still have for you, all of you, can emptiness be found? Tìm được cái không là không? What do you think? Can emptiness be found? Hiền thông. Tìm được hay là không? When you empty everything, then you will see it. When you empty everything, then you will see it. When you empty everything, then you see it. Bỏ hết tất cả thì thấy được. Okay. All right. Anyone else? I don't know what she means. Empty everything, meaning like you take this cup here and empty everything. Is that it? Is that what you mean? Hàng như bỏ không làm lấy cái mà uống một hoạt xong mình sặc tùm lum lại, and then you choke yourself to death. Is that what you mean, emptiness? You empty the cup and you choke? Okay? Be more precise. Anyone else, please? Yes, Jim? To find something requires seeking, and seeking sounds like there's ego involved. Seeking has ego involved. So it seems like it's realized, it's not sought. It's not sought. Không thể tìm được. Không thể tìm được. According to the Westerners talking with Tây phương, ta nghĩ kiếm được. What about you Asians? Mình phải chống cho người Á Châu với người Tây phương. Let's see what the Asian wisdom is. Cái người Á Châu ra sao? Huh? Yes, ma'am. I have a Korean lady, my Korean princess here. Yes. Master, I don't think you could search for the emptiness. It's something that is revealed by itself. Emptiness reveals by itself. Wow, this magic that happens by itself. Cái không này nó tự động nó hiện ra. Why does it hasn't happened to me yet? Thầy kiếm hoài 20 years and I still it hasn't revealed to me yet. 20 năm trời thầy tu quá trời mà vẫn cái không nó vẫn chưa tự lộ ra. Anyone else, please? The Koreans are so creative. Cái người Đại Hàn là chế hay dễ sợ. Anyone else, please? Huh? Yes, Brady. That's what I think. If you reach emptiness, you're not of this world, because this world is stimuli. If you're not reacting to it, you have no longer any attachment. So therefore, you're not part of this world. Okay, I'm really desperate. I don't know. You beating around the bush. Cái việc cái nó quanh nó co hoài. This is so annoying to me. I'm losing my patience. Cô Tịnh Độ. Easy said and done. Okay, nói thì dễ mà làm không dễ đâu em ơi. Anyone else? What's the matter with you? What does it mean? I'm looking for emptiness. Khi có người mở miệng nói tôi đang kiếm hay không? What does it tell you? Wrong start. Ego. That would be attachment if you're looking to attain something. If you're looking for something, the opposite. Shame on you. It's terrible. You've been following me for years and you can't even give me the answer.
Coi như mất mặt, mất cỡ, dễ sợ. If you're looking, aren't you having an attachment somewhere? Cái vì đang kiếm, nó không phải đang có cái chấp ở đó không? As long as you have the attachment, how can you experience the emptiness? Còn tìm nó, thì sao tìm thấy được cái không bây giờ? Cô hiền độ tái mặt bây giờ làm sao bây giờ ha? Cuộc đời mình không có ý nghĩa. Now Xian Du is so worried. My life has no meaning now. What do I do now if I cannot look for emptiness? He says, I'm not giving up. She says, I'm still looking for it. Tôi vẫn kiếm nó như thường. Nó rộng dễ sợ lắm. It's so big. I know we'll find it. This woman is something else. She says, I'm looking, but I'm not looking. Yeah. Nghe mà cái nghèn nghèo không biết nói sao nữa. Thầy nói cô nghe, cô tìm là trật rồi, cả đời cô làm tìm ra này. Muốn tìm cái không đó, là muốn biết tại sao tôi không thấy cái không được. Chứ cô tìm là cô chết. Cô tìm là còn chấp trước. Cô phải thấy cái tại sao tôi không thấy được cái không. Phải có người chỉ cô biết cái gì cô làm sai để cô thấy được cái không. Mới thấy được cái không. Chứ cô tìm không được đâu. Không được tìm. I explained to her in Vietnamese. She keeps on insisting that I will keep looking and I will not never give up. I say, you don't ever give up, then you're dead. You will never make it by the time you die. The trick is to find out what she's doing that prevents her from seeing the emptiness, from what attachment she has that prevents her from seeing the emptiness. Does it make sense, text? Yes. Oh, you're agreeable today. Any other questions? Hiểu không? Cái cô Orange County có hiểu, có đồng ý không? Cái sai lầm của con người, cái người mà học đạo đó là người ta chấp vào cái tri kiến đó. Okay. Tôi nói là tôi biết danh từ Phật học. Tôi đã học cái kinh Bát Nhã đã từ bao nhiêu năm trời rồi. Tôi chắc chắn tôi đọc kinh Bát Nhã cách đây mấy chục năm trước khi mà thầy sinh ra nữa. Ok. Thầy mới nói là cái đó chỉ là tri kiến thôi. Vì cái tri kiến đó quý vị không thấy được cái không. Cái đó cái sai lầm của thời đại này vậy đó. Cái vị học đạo mà chỉ là học sách học vở chứ không học cái cách học cái chánh pháp, chỉ học chữ thôi. That's what happens to the Chinese and the Asians nowadays. They proud their heritage, they learn the language, they learn the jargon, and they don't know how to realize the knowledge. You cannot do that unless you let go of the knowledge. Cái người mà chấp vào cái hiểu biết của mình, cái người đó là không thể nào thấy được cái không. If you attach to your knowledge, you cannot experience emptiness. Okay? Ngay đi kiếm cũng không được nữa. Even looking for emptiness is not okay. Okay? It's very detrimental. Any other questions? Okay, so we're going back to slide 57, trở lại cái tấm 57. These people, these very advanced cultivators, những cái người tu hành trình độ cao lắm. You see, this again, the patriarch is referring to the Hinayana, the Hinayana practitioners. Đây là ngài Lục Tổ đó, ngài nói chỉ trích những cái người bên Nguyên Thủy đó. They say that they speak of emptiness. They really understand emptiness, see emptiness. Cái người này họ thấy được cái không rồi, tại vì họ không còn chấp trước nữa. They have no more attachment. How do you know you have no more attachment? Sao quý vị biết là không còn cái chấp trước nữa? Yes, sir.
No more affliction, precisely. Thank you, you reminded me. What does it mean you have no more attachment? Khi quý vị không còn cái chấp trước, nghĩa là sao? Là cái tâm quý vị nó không còn khởi phiền não. You don't give rise to affliction anymore. Okay? Cái tâm quý vị nó không còn bị phiền não. Is that clear? See? Any questions? Is that clear? When you have no attachments, then you cannot be afflicted anymore. Khi quý vị không còn chấp trước nữa thì cái tâm quý vị nó không còn phiền não được nữa. It's not possible anymore for you to be afflicted. Questions? Okay. Yes, ma'am. Is it when you have no attachment or no ego? What is the difference between having no attachments and having no ego? Cái sự khác biệt giữa cái không có chấp trước và không có bản ngã nghĩa là sao? What is the difference? Kinix, you do Vietnamese translation, you better understand this. Cái cô này cô dịch tiếng Việt, cô phải hiểu chữ này thôi, cô dịch bậy phiền lắm á. What is the difference between having no attachments and having no ego? Anyone? Yes, sir. Well, it kind of seems the same because there's no self to be attached. Kind of the same? Can you be specific? Is it the same or is it kind of the same? Is it the same or is it not the same? It's the same. It's the same. Are you sure? I think so. You think so? So much pressure. It is the same. It's the same thing. Why is it the same? Nó chỉ là một thôi. Tại sao nó là một? No self to be attached. Yeah. Who is attached? Ai là người chấp đây? Okay. Không có chấp thì có ai chấp nữa đâu. If you have no attachment, then there's no even attachment to a self. Right? Không còn bất cứ chấp trước gì, có nghĩa là không còn chấp trước về cái bản ngã mình nữa luôn nữa. Yes? Alright? It's very, very difficult to do. Khó dễ sợ lắm. Right? Think about it. When after a full meal like today, ngày hôm nay ăn no, yes? A full meal. Okay? Who wants to go and have some sleep? Danny. Right there. Touché, huh? So after a full meal like today, you know, most people would lean against a chair like that so that they're more comfortable and they can fall asleep. I notice it every single Sunday. mấy cái người ăn bữa trưa mà no, chứ nhật ăn no nê là thích ngồi đến ghế lắm để ngủ một cách nhẹ nhàng êm ái. All right, and that's attachment to comfort. Yes, right? Aren't we attached to comfort? Rõ ràng cái gì chấp vào cái thoải mái. Yes, ma'am. But isn't there a difference? Isn't there a difference between ego and attachment in that if you're attached to money, that would be ego because it's for your own good, whereas if you still love your children, that attachment isn't the same as other attachments? Are there different levels of attachment? Okay, she's saying basically, if I'm attached to money, I'm not very proud of it. But I'm paraphrasing her. If I'm attached to money, it's not something to write home about. But if I'm attached to children, it's okay. Yes? Is that what you mean? Yeah. Basically, the nameless person here says, okay, you got that? Cái người hỏi là nếu như mà tôi chấp vào tiền đó
Thì không gì cũng không gì hay ho lắm. Này chấp vào con cái có được hay là không? Is it okay to attach your children? What do you think? This is a fundamental question. This cái câu hỏi này rất là quan trọng. It's such an important question that no one dares ask. Không ai dám hỏi hết đó. Yes. Being attached to children in order to take care of them is your personal choice, but then I see a lot of parents suffer from it. See, her children are sitting back there quietly. What did you get into today? Are they going to break up our family or not? Nghe Pháp thì sợ. So it makes a lot of parents suffer because they have such an expectation after what they give, especially in Asian family. They have a lot of suffering from, what they sacrifice, like my child is not up to the standards, or I'm not getting good job because of so much attachment to the children, incur their own suffering. My question, the bottom line is that how can you not be attached to your children? What kind of person are you? That's what she's asking. What are you Buddhists becoming? Mấy cái người Phật giáo quý vị mà không có thương con thì con người Phật giáo kỳ dữ vậy. Yes? Không thương con sao? How can you not love your children? Huh? Yes, Sarah. How can you not love your daughter? Her daughter goes to Yale. How can I not love my Yale daughter? There is a difference between love and then being wise and loving your kids. Is there wisdom in not loving your children, or is there wisdom in loving your children? Please be clear, please. The first one. The first one. I don't know. I don't dare touch these things. Damn you do, damn you don't. Cái này kẹt cứng. Mà nó bậy là mất mặt với thiên hạ. Mà nó đúng một cái nó bỏ chùa đi hết. What to do? Huh? Yes, Jim. Save your master, please. Cứu thầy đi, cứu bồ đi. I can see an argument that if you are not attached to your children, you could raise them better than you would if you are attached to them. What? What kind of nonsense is this? Can you have children and not attach to your children? Really? Is it possible? Mình có con mà không thương con được. Is it possible, really? I don't have children, so I'm asking you. Em có con cái nữa nên nó phải hỏi cái gì? Please tell me. Is it possible, really? I don't know that. Yes, sir. Jim. Is it possible for an Arhat to have children? Yes. Yes. Is he attached to his children? No. This guy is smart. Spoiler alert. Yes, sir. Oh, what an active day today. Ngày hôm nay cái ông chạy quanh như cái dù vậy đó. Yeah. There's a difference between love of your children and deeply caring for their best. So therefore, They're both attachments, Brady. Be careful. Have love to deeply care. No, it's still attachment. Love or caring is still attachment. Yes? Okay. Yeah. So is it possible to have children and not love them? Yes, it is. Okay? Yeah. That's right. We can have children. Men can have children, but we're not attached to them. True or not?
Come on, speak up. You cowards. Có con mà không có chấp trước vào con có đúng, đàn ông nó dễ hơn. For men it's easier. For women it's much harder. Yes? But the problem is still, can we have children and not attach to them? What kind of person is how can you call wisdom when you have children and you don't love your children, you don't attach to your children? How can it be wisdom? Làm sao có thể gọi là trí huệ nếu như mình có con mà không có thương con? Is that really wisdom? Ask the Korean, ask her. Mấy cái người này tu khiếp lắm, tu cả đời luôn. Họ tu dễ sợ lắm. These people they're crazy. They go to the temple every weekend. That's not normal. That's not normal. Can't trust those people. Mấy cái người đó mình tin rồi, mình tin tưởng rồi. Okay. So the answer to the original question, can you have a children and not love them? My answer is, I don't know. I plead ignorance. I'm a man quá. Người đàn ông sao biết cái chuyện này được? I mean, you talk as a woman. It's not fair. What can I say? Nói sao được? This is possible, to have children and not love them. It is possible. Is it possible that, you know, it's to have children to love them? It's normal to have. It's okay. It's normal to have children and love them. Có con đương nhiên thương rồi. Okay? Of course you love your children. Most of us love our children. Some children at least. Every week he makes it worse. Càng ngày nó càng tranh, nó càng dữ. See now he's drawing everyone's attention. Yes. I'm confused about this concept of love because when I look at my parents, I used to believe that they love me, and they do believe that they love me. But when you confront something against their ego, they will abandon the love. Thank you. They choose the Thank ego. you. See, it's also perfectly normal to have children and hate them. Does that answer your question? See that? Yes, it's temporary. The love is temporary. Okay? Yes. He says, so to love, if I love my children, my grandchildren, is it really an attachment? Mình thương con, thương cháu, phải là chấp hay là không chấp? What is an attachment? Again, what is an attachment? Chấp nghĩa là sao? Tell me. When you attach to your children, what does it mean? Khi mình chấp vào cái con cái mình, chuyện gì xảy ra? What happens? What? You can't get away from them. Speaking of someone who abandoned his son. Có con trai mà bỏ con trai đi tu. He has a son and he said he abandoned his son to shave the head. Yes? Is that love? What is that attachment? What are we talking about? See, you keep on using words you don't understand. Cứ dùng những cái danh từ, cứ không hiểu cái ý nghĩa những danh từ đó. This is a problem. You can read about this 100 times, 1,000 times. You still don't understand what it means. Yes. The love
love we're talking about is discriminating mind. Doesn't matter love or hate, you're discriminating. Like it's your child, so you love them. Yeah. If you're not your child, maybe you don't love as much as your child. So that's a discrimination. So you discriminate, so what? So what? You discriminate, so what? What's the big deal? I discriminate between, today what do we have? Mexican flavors, Chinese, Vietnamese, Still no kimchi yet. Shame on you. She said the salting takes longer. She's refused to let us have kimchi until it's ready. There's an attachment somewhere. I'm disappointed. What does it mean? Confused. What? I just give you a clue already. What does it mean to love? Thương nghĩa là sao? What? Attachment. What does attachment mean? The absence of emptiness. Absent emptiness. Very good. She learned a lesson already. It means you're afflicted by them. You allow them to afflict you. Cái chấp á, là cái gì cho phép nó khiến mình phiền não, nó tạo phiền não cho mình. Yes or no? When you love your children, you say, it's okay, you can afflict me now. Yes? All the time. Hả? Mình thương con, thì mình cho phép con nó tạo phiền não cho mình, phải không? Hả? No? She disagrees. Hả? What? Trần Tương nói với con hay là nói với cha mẹ nó cũng là một cái do phát xuất từ đồng não của gia thôi. Đúng rồi. Người có trí tuệ họ cũng có phân biệt ra. Trần Tương có một cái trí tuệ. Nhưng mà cuối cùng khi mà con thương á, nó đó là nó có quyền làm, khi con mình nó mới làm con phiền não được thôi. Nó vẫn làm mình phiền não được. Đó là thầy nói chừng đó thôi. That's what happened when you talk about love. I love my children, meaning they afflict me constantly. They make me proud, they make me sad. Mình nói mình thương con là mình cứ nói cách khác là mình để nó phiền não mình hoài. Lúc mình vui, nó làm mình vui, nó làm mình giận, nó làm mình buồn, đủ thứ hết. Yes? That's what happens to you. And you say it's normal. Yes? Cái đó là thường tình. Yes? Okay? Can you see emptiness? Thấy được cái không này không? You can. As long as you have that attachment, you cannot see emptiness. Còn chấp như vậy là không thấy được cái không. Yeah? Okay? So, can a mother who loves her children, okay, and that's along the line of Jim's question earlier, and a mother who loves her children, okay, see emptiness? Câu hỏi hồi nãy mà ông Jim trả lời ông hỏi đó là cái người mẹ mà thương con có thấy được cái không là không? I ask all of you now. Let's be practical. Tex, what do you think? No? Are you sure? In the context of what we're talking about, yes. Just yes or no. I know it's year end, but just yes or no. Keep it simple. Anyone thinks that if a mother loves her child, she cannot see emptiness, cannot experience emptiness? Ai nói là người mẹ mà thương con không thể nào thấy được cái không? Raise your hand, please. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. If you love your child, you cannot see emptiness.
I may ask you, okay? How many times you eat per day? Thầy hỏi quý vị, một ngày quý vị ăn mấy bữa? How many times? 6 bữa. 6. You guys are horrible. 6 times someone says. Okay? My point here is that you only need to eat. You only eat when you need to. Yes? Quý vị thường ăn tại mình muốn ăn, mình thèm ăn, right? Mình cần ăn. Yes? Same thing with love. Same exact thing. Love is just a desire. Okay? You love your children, but there are times during the day where you really don't think about love of your children, do you? Yes? True? Thầy nói cái vị chứng minh cái vị thấy ăn thì một tuần lúc đói thèm mới ăn, thì cái thương con cũng như vậy. Đâu phải cả ngày cái vị nghĩ thương con mình đâu, đúng không? Giờ mình cả ngày nghĩ thương con là mình chết với nó rồi. If you think about loving your children all day long, you're dead already. They will afflict you to death. Yes? So when you think about, look at yourself, you only love your children at certain points of time during the day only. Hey children, I know it's bad news for you, but okay, quý vị thấy không? You see my point? See where I'm driving at? Same thing. It's normal for us to love our children, so those love thoughts arise. But the rest, in between those thoughts, what happens to us? Con mình thương là đương nhiên rồi. Có những tư tưởng thương là chuyện thường rồi. Để giữa những tư tưởng thương con đó, quý vị nghĩ cái gì? What are you thinking of? Nancy, what are you thinking of? Huh? Huh? What are you thinking of? If between those thoughts of love for your parents, for your children, for your husband, and so forth, giữa những tư tưởng mình thương chồng, thương con, thương cha, thương mẹ mình, what happens to us? You only have to experience no attachment in between those. That's giving rise to thought of prajna. That's wisdom right there. And therefore, I just proved to you that even a mother who loves her children can still have wisdom. Please. Isn't that wonderful? Please. Huh? Isn't that cool? Did you translate it for Koreans? Huh? You understand? Huh? Yeah? So, it's okay to love our children. But it's time to say, I don't love you. Thành thương con là chuyện thương. Nhưng lúc mình có những lúc mình có quyền nói tao không thương mày. I experience no attachments. Những lúc đó óc mình nó sáng suốt. Is it clear? This is why you read the Buddhist scriptures and you say, "Oh, emptiness and no attachment." But it's not true. Your mind is not like that. Quý vị thấy không? Đọc kinh cứ nói là không với là chân không này nọ, nói tùm lum tà la hết mà quý vị đâu có biết cái óc quý vị đâu có như vậy. Your mind doesn't function like that, right? And why do you believe these sutras? Sao quý vị tin mấy cái kinh dữ vậy? Huh? What's wrong with you? What's the matter? All right. Any questions? Says, so now going back to slide 57, trở lại tấm 57. These people, these arhats, unlike us, they don't have commitments to the family, to others like we do.
Ngài Lục Tổ đang nói những cái người này á, mấy người nguyên thủy, mấy ông sư này á, họ khiếp lắm. Họ không có cái sự chấp trước như mình có với gia đình của mình, với những người xung quanh mình. We have attachments ourselves. Yes? That's why we're here. Mình tới đây, mình ở tới cái ngày Lưu Sơn Tự này, mình có sự chấp trước mình mới tới được. You must have attachment before you can come here. That's the given. Ai tới đây cũng có chấp trước mới tới được. Okay? But these people are something else. Những cái người A-la-hán mà Ngài Lục Tổ nói đặc biệt lắm. They really have no attachment. Cái người Lục Tổ đặc biệt tôi nói là những người này không có chấp trước. They don't have children. They don't have temples. They don't have money. They don't care anything. Những người này khiếp lắm. Họ không có chùa, không có chiền, không có tiền, không có con cái, không có học trò, không có gì hết á. Không care gì hết á. Tại những người này giỏi. They actually see emptiness. They live in emptiness. Những người này sống trong cái không. Dễ sợ không? These are very superior people. Cô Lan thấy không? Những người ta sống được cái không, không có cái phiền não gì hết á. Đặc biệt dễ sợ lắm. Không phải như mình đâu. Unlike us, we have so many afflictions. Yes? Okay? We have too much love. Mình có nhiều cái tình thương quá đi. Okay? But these people don't have such attachments. They are empty. Okay? They live in the mountains, live in the valleys. They have no attachment whatsoever. Họ sống trên rừng, trong thung lũng, trên núi. Họ không có cái chấp trước gì hết. Giỏi dễ sợ lắm. They have blessings. But they're unaware of true emptiness. Nhưng cái người này, họ không thấy được cái chân không. This is a fact. Vì họ sống như vậy, họ mới không thấy được cái chân không. That's because of the way they practices, they don't ever experience true emptiness. Cái pháp bằng nguyên thủy đó không bao giờ thấy được chân không. Tội nghiệp như vậy đó. Never see it. They can practice until the day they die. They will not see true emptiness. This is what the sixth patriarch is saying. Là Ngài Lục Tổ Ngài nói như vậy đó. Cái vị đừng tưởng hay. Đừng tưởng lên núi là núp trong đó là có vị tu là giỏi hơn chúng tôi. Chúng tôi mặc dầu bị phiền não như thế, chúng tôi sẽ thấy được chân không. See, the difference between them and us is that we have afflictions, but we are on the path to seeing true emptiness. Chúng ta đó, mặc dầu thua họ là mình còn phiền não, mình còn thương yêu đầy đủ hết. Nhưng cái đường mình tu đó, mình sẽ thấy được cái chân không, mà đường họ tu họ sẽ kẹt cứng. Tại Ngài Lục Tổ Ngài chê họ ở chỗ đó đó. Họ không có cái pháp để thấy được chân không. Mình có chấp trước, mình mới dễ thấy chân không, là cái họ không có chấp trước. What happens is that it's much easier to reach true emptiness with attachments than without attachments. Dễ sợ không? Bí mật Ngài Lục Tổ dạy như vậy đó. This is a secret. He says, these people, actually, this is the hidden message that the sixth patriarch is telling these people. Hey, you hide in the valleys, hide in the mountains, you practice, you think it's cool. I used to think like that too. I thought my ideal is to go find a house, find a place where I sit there and meditate all day. I have no attachments. And guess what? Yeah, you see emptiness, but you don't know about true emptiness. It's a very powerful message. And it has to be spelled out. You read this, and people read this 100 times, they don't understand the message. Cô còn nghe rõ không? Đó là cái lỗi của cái tụi mà đệ tử Ngài Tiên Hóa đó. Nó đọc cái này cả 100 lần, cả 1000 lần rồi. Nó không hiểu được cái phần này nghĩa lắm. Ngài đang chỉ trích, tụi bay chỉ núp sau 4 bức tường để thấy cái không thôi, mà không thấy được cái chân không. Tại tụi bay đi trật đường rồi. Khiếp như vậy đó. Okay? This is what happens to these people. These Theravadins, these Hinayana people, they specialize in reducing attachments. They see emptiness. They give up love. Okay? They forsake the family. They forsake their wives. They forsake their brothers. They forsake their parents. And they experience no attachment whatsoever. Because of that, they don't see true emptiness.
Thành ra ngài Lục Tổ ngài nói cái này nghe là thấm thía dễ sợ. Quý vị cứ nghĩ mình hay, mình bỏ tất cả những chấp trước, bỏ tiền, bỏ bạc, bỏ nhà, bỏ cửa, cái vị tu trong thung lũng trên núi tưởng là mình giỏi người ta. Okay. Thiệt ra cái vị chỉ thấy được cái không mà không thấy được cái chân không. Yes sir. That's right. What happened is that these people, when they go to the mountain and they abandon the family and they practice it, I want to cut off all these attachments. Okay, what happens to them and what they don't realize is that imperceptibly they experience this bliss that's so wonderful. They said, "Oh my God, this is even better than sex." Okay, never experienced like anything like this before. Okay, for worldly people, sex is the highest pleasure. I'll be blunt with you. And these people get to this level, it's much better than sex. They say, "Oh wow, oh this is so wonderful," and they stuck on that because they weren't taught it's even better than that down the road. Cái sự thật quý vị biết không? Sự thật quý vị biết không? Là cái người phàm phu mình á, là thành thật mà nói, chắc thầy là người duy nhất mà dám nói những chuyện này quý vị nghe thôi. Tại vì thầy con nít thành nói tầm bậy tầm bạ, ai cũng tha thứ được hết á. Okay. Mình thấp hạ thành ra nói gì người ta coi thường mình sao? Cái người phàm phu mình á, cái tình dục là cái mà nó có giá trị nhất đối với mình, cuộc sống của mình. Khi mà những cái người này họ tới cái trình độ mà tước quả La Hán trở lên rồi đó, cái thiền lạc nó sướng quá, nó sướng hơn là cái dục lạc nhiều. Ta na chấp vào cái đó, ta không thấy cái nào, chưa bao giờ thấy cái nào nó hay như vậy hết đó. Thành ta chấp vào cái đó, ta kẹt cứng rồi. Còn mình là khác, mình đó, tu mình đó mà nói là cái đó chỉ là tạm thời thôi. Còn có nhiều cái hay hơn nhiều, không nên chấp. Yes, Vicky. So true emptiness is only found through Mahayana? Yes. True emptiness is a special Mahayana training. Cái chân không này phải có đại thừa mình mới có cái pháp để mà hướng dẫn cái vị tới đó thôi. Không phải kinh, không có trong kinh không có cái phần này. It's not available in sutras. Okay? If you read sutras alone, will be forever before you experience it. If you receive training like from the Chan school, which is a lot faster. Cái vị mà đọc kinh không á, cái vị không thể nào thấy được chân không đâu. Là cái vị tu qua những như pháp môn như pháp môn thiền chẳng hạn là pháp môn mà lẻ nhất. Thiền tông mình pháp môn lẻ nhất. Huh? What's the price for the Kayla? What's the price for her? Let me see. Okay, see, I need these children are used to, huh? What? Really? Okay. 1 hour. Wow, that's impressive. Congratulations. Okay, an hour. Okay, I have nothing. Okay, somebody get me something. Okay, there must be a prize something. Ask the mother, what's the prize? What's the price? That's incredible. Wow, you know that's quite a, you know, when children sit for an hour in full lotus, they experience this kind of peace of mind they could not get anywhere else. It's a wonderful experience for them. They will remember this. Okay, this is a reference point for her the rest of her life. Okay, con nít mà cho nó ngồi yên được 1 tiếng như vậy là quý lắm, tại nó sẽ nhớ cái trạng thái của cái tâm nó bây giờ. Okay, okay, they can see it the rest of their lives. Okay, all right. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? All right. So they are unaware of true emptiness. What the patriarch says, I don't know if it's clear in Chinese, but the word unaware
is so indicative right there of their dharma. Cái chữ mà không có ý thức được á, là trong cái bài kinh này đó, ngài Lục Tổ ngài dạy khéo dễ sợ. The Chinese are so polite. The sixth patriarch is so polite, so gentle. He simply says unaware. Okay, meaning they practice and they don't know about something much more wonderful. Ngài Lục Tổ nhà khéo dễ sợ, nói là họ không biết có gì hay hơn nhiều, gọi là unaware. Okay. Prajna without form or mark is just a wisdom mind. Cái bát nhã mà không có tướng, không có hình, thì cái đó chỉ là cái trí hiểu, cái tâm thôi. Okay. This is why people come to our temples. Mahayana temples, they don't realize we practicing prajna because it has no form and no mark. Tới mấy cái chùa như chùa Ngài Tiến Hóa đó, pháp chúng tôi tu đó là cái pháp mà bát nhã, thành ra nó không có chấp vào cái tướng gì. We not attached to any form, any marks. Okay, that's why it's very difficult for these people to be aware of the prajna dharma. And cái vị không thấy được cái pháp bát nhã. Okay, and let me see. If you understand that prajna is the absence of marks and form, then you understand prajna. Cái vị biết cái bát nhã là cái mà không chấp vào tướng. Okay. Any questions? Yes, Jim. Experiencing true emptiness is not something our hearts experience, but is it at the level of bodhisattva where that began? Yes. Cái chân không là có bên Bồ Tát mới thấy được thôi, còn những cái trình độ thấp hơn không thấy được. When you're below the Bodhisattva level, you cannot experience true emptiness. Dưới cái trình độ Bồ Tát không thể nào thấy được cái chân không. You only talk about it, you cannot see it. Okay? Because the Bodhisattvas are trained to reach the state called true emptiness. Tại Bồ Tát nó có cái pháp để được huấn luyện, để cho họ ý thức được cái chân không này. Just like Kayla there is able to experience how it feels like to sit for an hour that other monks and nuns can only hear about it. They don't experience in full lotus. Ngay những cái người tu sĩ đó mà họ ngồi 1 tiếng đồng hồ kiết già là không bao nhiêu người ngồi được đâu nha. Họ chỉ nghe nói tới thôi, không thấy được cái cảnh giới đó. Còn cô này cô thấy được rồi. Cái đó là it's real to her, mà người khác không thể nào biết được. Other people don't understand it. Same thing. True emptiness is something that they're trained to get there, and they experience and say, that's true emptiness. Only they know. Thành ra cái chân không cũng như vậy. Cái vị ngồi, cái vị được huấn luyện, cái vị sẽ tới cái chân không, rồi cái vị biết cái chân không là cái gì. Okay, mà người khác biết không được. No one else can understand it. She cannot describe it to you. Ask her, how does it feel like? Say, well, it's nice. Okay. All right? Very good. Okay. 58. 38. I have some let's see. All right. There's a prize for first time 1 hour full lotus. Come and get it. Thank you. Yay! Look at that. No, not for you. 1 hour. 1 hour. 1 hour. Good girl. Okay. For you, 0 hour, another prize.
All right, 58 text. What is meant by paramita? It's a Sanskrit word which in our language means arrived at the other shore, and is explained as apart from production and extinction. 和名波罗蜜，此是细欲细果欲与唐言到彼岸，解义离生灭. Sao gọi là ba la mật? Ấy là tiếng Tây Thiên Trúc, nhà Đường gọi là đáo bị ngài, nghĩa là lìa sanh diệt. Okay. You see, this is so what's fascinating about this great teacher. The way he explained it is, a few sentences and he's done. Ngài Lục Tổ ngài dạy giảng kinh hay dễ sợ lắm, dạy Phật là giáo lý Phật giáo mà dạy cái 1-2 câu là dạy xong rồi, không cần nói thêm nữa. Yeah, all there is to it. All there is that we need to know. Chỉ cần biết chừng nó đủ thôi. It's a Sanskrit word, paramita. Ba la mật là chữ tiếng Phạn. Okay, it means literally arrived at the other shore. Đó bị ngạn là đến cái bờ kia. Chỉ nghĩa chừng đó thôi. Okay, you go from the shore of birth and death to the other shore nirvana. Mình tới cái bờ của cái bên biển, cái bờ phía mình là bờ khổ và sanh tử, qua cái bờ bên kia là của niết bàn. Yes. You sent for an hour too? Oh, you need a prize. We need another prize. All right. All right. Okay. Is that enough applause, or you want a prize? You still want a prize? Okay. It's coming. Okay, hang in there. It says here that to arrive, what's the significance of arriving at the other shore? Tại sao tới cái bờ kia làm cái gì? It's because you are free from suffering. Cái bờ kia, ý nghĩa của bờ kia là cái vị không còn khổ nữa. If it matters to you at all, tới cái bờ kia, mình tới để làm cái gì? Tới đi, nó có lợi, rồi nó có không còn khổ nữa. No more suffering. Bởi vì người ta muốn tới bờ kia vậy. That's why they want to get the paramita, because you end suffering, hoàn toàn hết khổ. All right. And why is it free from suffering? Tại sao nó không còn khổ nữa? Because there's no more production and extinction. Tại không còn sinh diệt nữa. This is beautiful explanation. Dạy hay dễ sợ luôn. Yes. You get it? Yes. All right, I have. Hey. Come and get your prize. What is this, by the way? Can I keep it? The spinner. The prize for an hour. That looks like mine. Oh, look like yours? Well, you lost it. Sorry. Congratulations. Don't you dare laugh at her. She'll be enlightened one of these days. Maybe before you even. Quý vị đừng có chọc cái cô nhỏ này. Nhiều khi cô phải đắc giác ngộ trước khi quý vị đó. All right. Apart from production and extinction, when you are free from production and extinction, you have no more suffering. Nói cách khác là cái vị không còn sanh diệt nữa thì cái vị không còn khổ. What does it mean? What does it mean? No production, no extinction. Yes, sir. Yes. I just have a question. Okay, I have a question. Is it on the internet or yourself? For me, for everyone. Okay. It's just do we have to experience emptiness before we experience true emptiness, or Very good. Excellent.
Okay, deal. Thank you. Question is, must we experience emptiness first before we experience true emptiness? Câu hỏi là mình phải cần qua cái không mới có thể thấy được chân không là không? Yes, Jim. I think with Sun Enlightenment, you can pass that stage. You keep on spoiling my fun. Okay, here. Go hang yourself. Yeah. Here you go. Yeah. The answer depends on your Dharma door. Tùy cách quý vị tu. If you practice the gradual teaching, nếu quý vị tu cái pháp mà tiệm ngộ đó, okay, gradual teaching, then you have to go through emptiness before you experience true emptiness. Thì lúc đó quý vị phải cần qua cái không mới tới được chân không. Alright? If you practice the sun enlightenment, ngược lại, quý vị tu cái đốn ngộ đó, okay, then you don't necessarily have to go through emptiness. Quý vị không cần phải qua cái không mới tới chân không. You can leap to confusion to true emptiness right away. Quý vị có thể nhảy từ cái ngu si cho tới chân không ngay lập tức được. It's possible because of the Dharma. Thì tại vì cái phương pháp cho phép quý vị làm cái chuyện đó. Okay? But practically speaking, để nói một cách mà thực tế, it doesn't quite work like that. It's only theory. So I'm giving you the theory part. But let me tell you, if whoever repeats this to you, you say, no, it's not true. Okay? So can we cut off the internet, please? This is just a secret for us only today. Huh? Okay, huh? Alung? Just us, okay? It's not true. Even when you experience sudden enlightenment, mặc dầu khi cái vị tu mà đốn ngộ đi nữa đó, you still have to go through emptiness first. Quý vị phải qua cái không. But you go so fast. Lẹ dễ sợ. Okay? The usual people go climb, emptiness, and then climb, true emptiness. Okay? But when you do certain practices, you can leap. But you see, even when you leap here, you still need to go through emptiness. See that? Physically, you have to go through it. But it's so fast, it doesn't count. Split seconds. Pew, then we're done. Thành ra, mặc dầu là mình đốn ngộ, nhưng đều mình phải đi ngang. Mặc dù mình nhảy nên phải nhảy cò đó, nhưng đều mình phải đi ngang qua cái giai đoạn đó để qua lẹ dễ sợ. Mình không cần tính nó luôn nè. Alright, so practically, in realistic terms, you need to all go through emptiness. Thành nói một cách xác thực là ai phải qua cái không. Vấn đề cái khác biệt nhau giữa cái tiềm ngộ với đốn ngộ ở chỗ là cái giai đoạn mình, cái không mình nó lẹ, nó ngắn mà nó dài khác nhau thôi. So in practical terms, you all need to go through emptiness. The only difference between sudden enlightenment and gradual enlightenment, gradual teachings, is that is in the difference of time you stay at emptiness. Okay? Yes. Apart from production extinction, không còn sanh diệt, lìa sanh diệt. What does it mean? What is production? What is extinction? Sinh là gì? Diệt là gì?
Yes, Brady. Not producing. Would it be not producing ideas or not forgetting ideas? That's right. Production of thoughts and extinction of thoughts. Sanh diệt là sanh của cái ý niệm và diệt của cái ý niệm. Is that clear? Your mind gives rise to a thought. That's called production. Cái óc quý vị nó khởi cái tư tưởng lên gọi là sinh. Yes? That's what birth is, what production, that's all it means. Cô La nghe không? Đừng có sợ mấy tụi nó nói sanh diệt, nó nói nó quanh nó cò. Sanh kia là cái tư tưởng nó nảy lên gọi là sanh. Sanh một cái tư tưởng. You give birth to a thought. That's all you do. That's what production is. That's birth is. Okay? How do you think you came to this world? Làm sao quý vị tới cái cõi này? Hả? How? You remember how you got here? Có ai nhớ quý vị how quý tới đây làm sao? You remember? Anyone remember? Có ai nhớ không? Anyone remembers? Huh? Huh? Yeah. You forgot already? Huh? Forgot already? Huh? How you remember? Ask her. How did she remember how she got here? You remember? Huh? No. Anyone? Anyone? Hey, anyone? No. Hey, Jared, you remember how you got here? You remember how you got here? When you're a little baby. But before that, you remember? Cái gì nhớ không? You don't remember? Oh, boy. How can you go through lives not knowing how you got here? Sao quý vị tới đây mà không biết sao tới đây? How can you live like that? Sao quý vị sống như vậy được? Cô Tân Hương. They go, Yang Chang, she says, I came here because I seek rebirth to the Pure Land. No. Not Lưu Mountain Temple. I mean the Sa world. Thầy không nói tới Lưu Sơn Tự nó không tính. cái quả Ta Bà này, sao cô tới đây cô nhớ không? You remember? Anyone remember? Huh? No one? You don't remember? Terrible. You don't remember? Really? You came here because... trả lời đi. Trả nợ. It's to pay off the debts. Okay. Actually, it's even not that I love, chưa phải tới đó đâu. This is what happened. This is what happened. After you die, when the last time you die, kiếp trước một cái vị chết đó. You remember? You remember how the last time you die? Ai nhớ không? No? No? Oh. No, of course not. Ai mà nhớ nổi? How could you remember? The last time you die, kiếp trước một cái vị chết đó. You know what happened? You went to a 49-day phase. Cái vị sinh vào cái thời gian 49 ngày. Heard of 49 days? Yes. After you die, you have 49 days before waiting for the next body. Khi quý vị chết rồi, quý vị có 49 ngày để mà đợi lấy cái thân sau. Is that right? Everyone knows that, right? Ai cũng biết chuyện này phải không? Yes? Okay, now you have 49 days. During 49 days is what happened. Trong thời gian 49 thì chuyện xảy ra. Okay? Your mother and father leo tèo.
Please don't translate that. Shana, please. We are a high class Dharma lecturer here. Your parents, the word escapes me. And what happened is that the 49-day period you live in the dark. Khi lúc mà thời gian 49 ngày quý vị sống trong cái đen tối, you cannot see. It's very dark for you. And when you have affinities, your parents, khi quý vị có duyên với cha mẹ mình đó, thì lúc đó khi cha mẹ mình mà làm bậy đó, okay. So what happened is that you live in the dark. You cannot see. The 49 days a period of darkness for us. 49 days you cannot see a thing at all. 49 ngày là nó ôm. Okay. Thành lúc mà cha mẹ cái vị mà lỡ làm bậy đó, okay. Lúc đó có ánh sáng. What happened is that at the very moment that the mistake happened, lúc mà quý vị cha mẹ quý vị làm bậy đó, okay, sai lầm đó, okay, ngay lúc đó ánh sáng nó phát ánh sáng, những cái xẹt ra một cái như vậy, and you drawn to that light, you go to that. That's what happened. You're so happy because you saw the light, you went towards that light, and that's how what is in Buddhism called eighth consciousness was the first to arrive. Bởi vậy Phật giáo mình mới gọi là cái bát thức á. Lúc mà cái vị chết á, trung ấm thân đó, cái vị lúc mà 49 ngày cái vị chỉ là bát thức thôi, còn cái thức thôi, không còn thân này, chỉ còn cái thức thôi. Rồi khi mà cái giữa có cha mẹ mình đó, có sự lèo tèo đó, okay, nó có cái ánh sáng, nó tạo cái ánh sáng. Thành lúc đó cái bát thức cái vị thấy ánh sáng nó mừng, nó chạy tới, nó chỉ thấy được ánh sáng chỗ đó thôi. He only saw that flash of light, so he's drawn to it. Okay, that's what happened. Okay, but even before that, it's your decision to, as the lady said earlier, to come and pay off your debts or collect your debts. Thì trước đó nữa đó là quý vị, như hồi nãy cô Thân Hương cô nói đó, rồi trước khi đó nữa đó là cái duyên nó tạo đó, quý vị thấy được ánh sáng đó, tại vì trong tâm quý vị đó muốn tới đòi nợ hoặc là trả nợ cho cha mẹ mình. You have this thought that you want to go and pay off the debts or collect the debts, especially from your parents. Okay, that thought arose in your mind. Cái tâm nó khởi lên, cái gọi là cái sinh. That's why you have birth. Cái niệm nó khởi lên mới gọi là sinh. That thought arises, that's how you're born. Is that clear? There's a lot more detail than that. Nó phức tạp dễ sợ. Thì nói thầy giảng gì hóa chứ cái vị nghe thôi. You came because of one thought. Cái vị sinh ra tại nhờ một cái niệm nó khởi lên. That's the concept behind it. Thầy nói dông dài để nói rất giản dị. Mình sinh ra, có sinh là tại cái niệm nó khởi ra. Tất cả chuyện xảy ra mình có trong đời mình nó tại vì cái niệm nó khởi lên. Whatever happens to you, okay, is because a thought arises in your mind. That's called production. Because the thought arises, therefore it must die. Love must also die. Okay? Cái tư tưởng nó khởi lên thì nó phải chết. Chẳng hạn như cái tư tưởng thương con mình khởi lên, nó cũng phải chết luôn nữa. Okay? It's not forever. Love is not forever. Yêu, thương nó không phải là vĩnh cửu đâu. Nó chỉ là tạm thời thôi. That's why there's hope for us. Bởi vậy mình mới có cơ hội được. Alright? Question. Whatever is born, whatever is produced must be extinct, must die. Bất cứ cái gì nó sinh lên nó phải chết. Any thought that arises will die.
tất cả những từ từ nó khởi lên nó đều phải chết. Okay? So that's why I keep on saying that most of my disciples are traders because they're taught of tradership, whatever. Okay? It doesn't bother me because eventually that thought will also die. Never mind. That is a private joke. Okay, we stop here today. Thank you very much for your attention. Let's do the rebirth transference to help these people go to the Pure Land. Chúng ta hồi hướng công đức để giúp những